MXA 101 là entry level trong dòng mixing amplifier của KOK Audio, bao gồm MXA 101, MXA 202, MXA 303, MXA 404 và MXA 606 top of the line hiện tại. Với công suất 600W có thể chia ra làm 2 hoặc là 4 channel, vừa có mixer và có amplifier built-in, rất tiện lợi cho việc cắm dây và không chiếm nhiều chỗ. Người dùng có thể sử dụng trong không gian cho các apartment hoặc là phòng nhỏ. Với built-in mixer MXA 101, mặt trước và mặt sau có đầy đủ các feature của một mixer thực thụ, gần giống như mixer MX10 của KOK Audio, và đặc biệt là có thêm 2 output của loa phía sau bằng cổng banana plug. Và đây là những feature chính của mixing amplifier MXA 101 với công suất 600W của KOK Audio.